Thế giới sửng sốt khi báo Nga phân tích nếu có xung đột giữa Việt Nam và Trung Quốc, vì lợi ích Nga sẽ giúp ai? Các bạn thân mến, như chúng ta đã biết, Việt Nam có một định mệnh lịch sử là phải vĩnh viễn sống cạnh một tay láng giềng hiếu chiến và tham vọng, đó chính là Trung Quốc. Tuy nhiên thì cũng thật là may mắn khi Việt Nam có được mối bang giao thân thiết với Liên bang Nga, một trong những cường quốc lớn nhất trên thế giới. Nhưng trớ trêu thay, khi mà giữa Nga và Trung Quốc cũng có những mối quan hệ ràng buộc về mặt lợi ích khó có thể chia rẽ được. Và Việt Nam của chúng ta lại bị mắc kẹt trong mối tình tay ba vô cùng phức tạp ấy. Trong khi Trung Quốc lúc nào cũng tìm cách chia cách Việt Nam trên mọi mặt trận, thì Nga lại chơi với anh bạn láng giềng này. Vậy thì đã bao giờ các bạn đặt ra giả thiết nếu giữa Việt Nam và Trung Quốc xảy ra xung đột thì vì lợi ích Nga sẽ đứng về phía Trung Quốc hay vì tình thương mến thương mà Nga sẽ đứng về phía Việt Nam? Và để làm rõ vấn đề này, các bạn hãy cùng xem qua video trong ngày hôm nay. Như chúng ta đã biết, Nga và Trung Quốc có chung đường biên giới dài hơn 4.000 km và là hai quốc gia láng giềng gần, thì Trung Quốc và Liên Xô vốn là hai nước cộng sản có mối quan hệ rất tốt đẹp với nhau. Năm 1992, khi Liên Xô sụp đổ và chuyển sang chế độ nhà nước Cộng hòa Liên bang Nga, hai nước vẫn giữ mối giao hảo như trước, cùng hợp tác và phát triển thành những cường quốc. Tuy nhiên, mối quan hệ hợp tác giữa Moscow và Bắc Kinh dường như chỉ thực sự bứt phá từ năm 2014, thời điểm mà phương Tây bắt đầu áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga liên quan đến cuộc khủng hoảng. Để thoát khỏi sự bao vây, cấm vận của phương Tây, Nga đã đẩy mạnh chính sách xoay trục sang hướng Đông, trong đó thì Trung Quốc là một trong những trụ cột được Nga hướng tới. Bước đi này của Moscow được Bắc Kinh đón nhận tích cực, bởi vì lúc này hơn bao giờ hết Trung Quốc đang rất cần nguồn cung nguyên liệu thô từ Nga để duy trì tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế. Một ông giàu có vì tài nguyên, mạnh mẽ về quân sự, và ông còn lại thì dân số đông hơn, kiến cỏ, là một thị trường tiêu thụ đầy tài năng. Một ông là nhà sản xuất lớn, ông còn lại thì lại là nước xuất khẩu năng lượng và nguyên liệu hàng đầu thế giới. Một ông thiếu đất trồng trọt để nuôi sống dân số khổng lồ, trong khi ông kia với tiềm năng đất đai đang trở thành cường quốc xuất khẩu ngũ cốc. Hai ông lớn này vì thế bắt tay nhau, trở thành cặp bài trùng bổ sung cho nhau trên tất cả các phương diện. Trên lĩnh vực chính trị, lòng tin giữa Nga và Trung Quốc không ngừng được củng cố thông qua các cuộc tiếp xúc thường xuyên giữa lãnh đạo cao cấp hai nước. Nga và Trung Quốc mới đây đã nâng cấp mối quan hệ giữa hai nước lên thành quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Sự xích lại gần nhau của hai cường quốc này chung quy lại cũng chỉ là để đối phó với Mỹ, khi mà cả hai nước này đều phải chịu sức ép ngày càng lớn của cường quốc đứng đầu trên thế giới. Trong khi đó, Trung Quốc chưa bao giờ thoát khỏi căng thẳng thương mại Mỹ-Trung. Người ta thường nói kẻ thù của kẻ thù chính là bạn, và với như vậy thì hai nước Nga-Trung đã tận dụng triệt để lý thuyết này để tìm đến với nhau, gắn kết lẫn nhau không thể tách rời. Ngoài các lý do trên, thì Nga và Trung Quốc cũng được cho là mối quan hệ buộc phải dựa vào nhau trên các diễn đàn quốc tế. Có thể kể đến các diễn đàn quốc tế APEC tới Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, hai ông lớn này đều không thể sống thiếu nhau. Cụ thể, trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc có 5 thành viên là các cường quốc Mỹ, Anh, Pháp, Nga và Trung Quốc. Trong đó, suốt hàng trăm năm qua, các nước Mỹ, Anh, Pháp được mặc định là đồng minh của nhau. Chính vì vậy mà Nga-Trung không có phương án nào khác, chính là phải chơi với nhau để có thêm một phiếu ủng hộ trong tất cả các quyết định được đưa ra bàn luận. Tuy nhiên, như các bạn cũng đã biết, tất cả những mối quan hệ dựa trên lợi ích thì sớm muộn cũng sẽ chấm dứt nếu như lợi ích đó không còn, có đúng không? Chính vì vậy, nhiều chuyên gia cũng dự báo rằng về lâu về dài, Bắc Kinh và Moscow sẽ không bao giờ có thể thành lập một liên minh chính thức, bởi những khác biệt về lịch sử, tốc độ phát triển kinh tế, hệ tư tưởng là một số yếu tố luôn khác biệt. Chưa kể cả hai bên đều đang cạnh tranh ảnh hưởng không chỉ tại Trung Á mà còn cả Bắc Cực. Trong trường hợp nếu cán cân quyền lực giữa Nga và Trung Quốc, Mỹ thay đổi, thì những động lực thúc đẩy sự hợp tác giữa các bên hiện nay, Bắc Kinh cũng bắt buộc phải thay đổi theo kẻ thù của kẻ thù là bạn. Song điều ấy không có nghĩa là Nga-Trung sẽ mãi là bạn với nhau. Vậy mối quan hệ giữa Nga và Việt Nam thì ra sao? Nếu như ví Nga-Trung là mối tình tay ba, thì Trung Quốc là người tình, còn Việt Nam chính là bà vợ hiền lành, chịu thương chịu khó. Các bạn tin người tình luôn xinh đẹp, nóng bỏng và cho ta nhiều lợi ích mới mẻ, và cô vợ thì thuần túy, đơn giản nhưng mãi mãi ở bên ta vào những lúc ta cần. Ví von như vậy để chúng ta hiểu rằng thực tế mối quan hệ Việt-Nga đã gắn bó và trải nghiệm nhiều thử thách trong cả thời kỳ chiến tranh lẫn khi có được hòa bình trong suốt hơn 7 thập kỷ qua.
Phải nói rằng Việt Nam và Nga đã có được nền tảng chính trị vô cùng vững chắc và có được sự tin cậy rất cao trên tất cả phương diện kể từ năm 1923. Sau nhiều năm bôn ba tìm đường cứu nước, lãnh tụ Việt Nam Nguyễn Ái Quốc đã đặt chân tới đất nước của Lenin khi tìm ra chân lý rằng cách mạng tháng 10 đã mở ra đường giải phóng cho dân tộc, cả loài người, trong đó có dân tộc Việt Nam. Trước những năm tháng cam go nhất của cuộc đấu tranh giành độc lập, Việt Nam luôn ghi nhận được sự ủng hộ của nhân dân Liên Xô. Đối với Việt Nam mà nói, Liên Xô giống như là một người anh cả. Vì đó, các bạn không chỉ giúp đỡ về kinh phí, vật chất, các chuyên gia Liên Xô cũng đã sang tận nơi, giúp Việt Nam phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội. Nhiều công trình do Liên Xô giúp đỡ, xây dựng đã gắn bó với bao thế hệ người dân Việt Nam. Đến nay, vẫn phát huy hiệu quả tích cực như Trường Đại học Bách khoa, Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô. Không những thế, hàng chục ngàn cán bộ Việt Nam được đào tạo tại Liên Xô đã trở thành những cán bộ chủ chốt, những chuyên gia giỏi trên nhiều lĩnh vực. Nói đến những công sức mà người anh cả Liên Xô đã giúp đỡ Việt Nam thì chúng ta rất khó có thể liệt kê hết được. Sau khi Liên Xô tan rã năm 1991, quan hệ hợp tác nhiều mặt cũng có lợi. Việt Nam và Liên bang Nga tiếp tục được coi trọng và phát triển. Nga hiện là đối tác quan trọng của Việt Nam trong việc khai thác dầu khí trên vùng biển thềm lục địa và các vùng biển đặc quyền kinh tế của nước ta. Sự có mặt của Nga trên Biển Đông cũng trở thành chỗ dựa vững chắc cho Việt Nam trước sự dòm ngó của các cường quốc khác về quân sự. Nga vẫn tiếp tục là đối tác chiến lược, cung cấp cho Việt Nam rất nhiều loại vũ khí, trang thiết bị quân sự tinh tế nhất, hiện đại nhất và luôn sẵn sàng cung cấp thêm trong trường hợp Việt Nam cần. Tất nhiên không phải cho không, nhưng việc hợp tác với quốc phòng đối với Việt Nam cũng khiến các nước khác phải dè chừng. Ngược lại, Việt Nam luôn luôn ủng hộ Nga trên chính trường quốc tế. Thậm chí vào năm 1979, Việt Nam cũng đồng ý cho Liên Xô sử dụng Hải quân Cam Ranh làm trạm cung ứng vật tư kỹ thuật cho hạm đội Thái Bình Dương của Liên Xô trong 25 năm. Quân đội Liên Xô đã đồn trú ở Cam Ranh từ năm 1979 cho tới tận năm 2002. Trong thời gian này thì nhiều khí tài, vũ khí hiện đại bậc nhất trên thế giới đã được Liên Xô mang tới đóng quân tại đây. Nói đến đây, có lẽ các bạn đã phần nào có được lời giải cho câu hỏi ban đầu nếu Việt Nam và Trung Quốc xung đột sẽ làm gì, đúng không? Một bên là bạn hữu, một bên là anh em. Rất khó để Nga có thể đưa ra quyết định đứng về phía bên nào để chống lại phía bên kia và ngược lại. Bởi lẽ, dù đứng về phía bên nào thì Nga vẫn là người chịu thiệt hại chứ không được lợi lộc gì. Và cái mà Nga cần chính xác là đối tác thân thiện và không ảnh hưởng tới quyền lợi của họ. Và đương nhiên, đầu tiên, Nga sẽ dàn xếp hòa giải các quốc gia, kêu gọi hai nước tôn trọng hòa bình để duy trì ổn định cán cân của Nga đã thiết lập tại khu vực này. Nga cần Trung Quốc để tạo đối trọng với Mỹ và các nước phương Tây. Ngược lại, Nga cũng cần Việt Nam để hình thành một lá chắn, ngăn không cho Trung Quốc lấn lướt trên Biển Đông, âm mưu bá chủ thế giới bằng mọi giá. Trong đó không loại trừ phương án Trung Quốc lật lọng bắt tay với Mỹ để chống lại Nga. Các bạn có biết, bởi vì Nga thừa biết rằng Trung Quốc chẳng có gì là không dám làm cả. Trước đó, vì lợi ích của mình, Trung Quốc đã từng 5 lần đi đêm với Mỹ bán đứng Việt Nam, trong đó có sự việc năm 1974, Trung Quốc chiếm quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam Cộng Hòa, chính phủ bù nhìn của Mỹ. Đương nhiên, nếu không có sự đồng ý của Mỹ thì Trung Quốc sẽ không bao giờ dám làm điều đó. Và gần đây nhất đó chính là cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc năm 1979. Đặng Tiểu Bình, trước khi đưa quân sang nước ta đã bắn tin tức cho Mỹ đến Việt Nam, để nước Mỹ thấy thiện chí của Trung Quốc đối với cường quốc số 1 thế giới này. Biết thừa bản tính xấu xa của Trung Quốc, do đó, Nga một mặt bày tỏ lập trường chung là không can thiệp vào mâu thuẫn của Việt Nam và Trung Quốc trên Biển Đông, nhưng mặt khác vẫn âm thầm ủng hộ cho Việt Nam chống lại âm mưu của Trung Quốc. Có thể kể đến thời điểm mà Trung Quốc đưa giàn khoan 981 vào Biển Đông để tình hình chính trị Việt-Trung trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết, và khi đó Nga cũng lập tức tăng tốc hoàn thiện tàu ngầm Kilo để bàn giao cho Việt Nam sớm nhất, giúp Việt Nam tăng cường sức mạnh quân sự để đánh lại Trung Quốc. Thủ tướng Anh cũng đã từng nói rằng không có bạn bè vĩnh viễn, không có kẻ thù vĩnh viễn, chỉ có lợi ích quốc gia là vĩnh viễn. Chính vì vậy, các bạn, người trong vòng vây của các nước lớn, Việt Nam nhỏ bé của chúng ta cần phải thận trọng, phân tích tình hình và khôn khéo hơn nữa trong việc xử lý các mâu thuẫn với nước lớn. Ngoài việc nỗ lực hỗ trợ phát triển kinh tế để đảm bảo an ninh quốc phòng, thì như Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta đã từng căn dặn, phải hết sức tránh đối đầu, chừng nào còn có thể tránh được, tìm được điểm đồng giữa ta và họ, hiểu được quan hệ giữa họ với nhau, không để Việt Nam bị kẹp trong xung đột giữa các nước lớn. Việt Nam là bạn của tất cả các nước. Phát hiện đầu mối quan trọng về Covid ở hàng rơi gần Vũ Hán, WHO xin tiếp cận nhưng Trung Quốc dội nước lạnh.
Washington Post ngày 11 tháng 10 đưa tin Trung Quốc đã từ chối cho phép WHO tiếp cận các hang dơi và khu nuôi động vật hoang dã ở gần thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc. Các địa điểm mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO muốn tiếp cận nằm cách Vũ Hán khoảng 6 tiếng lái xe về phía Tây. Guapo cho hay có thông tin cho thấy các khu chợ bán thực phẩm tươi sống ở lân cận đã bị cấm bán động vật sống chỉ vài ngày trước khi Bắc Kinh xác nhận loại virus mới được phát hiện vào đầu năm ngoái, virus corona SARS-CoV-2. Ngay trước khi dịch COVID-19 bùng lên ở Vũ Hán, các nhà khoa học của WHO đã tìm cách tiếp cận hàng trăm hang động có dơi sinh sống ở thành phố Ân Thi, tỉnh Hồ Bắc. Họ cũng muốn điều tra các khu nuôi trồng ở xung quanh đó, vốn được biết là đã nuôi hàng nghìn động vật hoang dã trước khi đại dịch bùng phát. Các nhà khoa học tin rằng các động vật này tiềm ẩn khả năng là vật trung gian để virus corona lây nhiễm từ dơi sang con người, đồng thời lập luận rằng việc điều tra các trang trại nuôi trồng là bước then chốt để xác định nguồn gốc COVID-19. Báo cáo của Guapo nêu các nhà nghiên cứu đang nỗ lực điều tra con đường lây truyền tự nhiên của COVID-19 cũng như cố gắng làm rõ giả thuyết virus rò rỉ từ một phòng thí nghiệm. Một trong những giả thuyết nổi lên về lây nhiễm tự nhiên là SARS-CoV-2 được truyền từ dơi sang một vật chủ, ví dụ như động vật ở trang trại. Sau đó các động vật này được bán ở chợ thực phẩm và lây sang người. Trung Quốc đến nay đã nhiều lần phản đối cuộc điều tra nguồn gốc COVID-19 giai đoạn 2 nhằm vào nước này. Truyền thông trong nước của Trung Quốc đưa ra những giả thuyết về việc virus nhập cảnh thông qua các mặt hàng đông lạnh nhập khẩu, trong khi giới chức Trung Quốc kêu gọi WHO điều tra phòng thí nghiệm Postmatic của Mỹ về nguồn gốc virus. Theo truyền thông Trung Quốc, các chợ tươi sống ở khu vực Ân Thi bị cấm bán động vật sống từ tháng 12 năm 2019, chỉ 8 ngày trước khi Trung Quốc chính thức xác nhận virus corona được xác định ở chợ hải sản của Vũ Hán. Ngày 7 tháng 1 năm 2020, 6 chợ thực phẩm ở Ân Thi bị đóng cửa vào tháng 3 năm 2020 khi dịch bệnh bắt đầu lan ra thế giới. Guapo cho hay chưa rõ lý do các khu chợ này bị đóng cửa sớm như thế. Nguồn tin từ chuỗi cung ứng chợ ở Vũ Hán nói với Guapo rằng một số động vật hoang dã bán tại Vũ Hán trước đại dịch có xuất xứ từ trong tỉnh Hồ Bắc, bao gồm từ thành phố Ân Thi. Các hang động tại Ân Thi cũng được ghi nhận là có người qua lại. Ngoài ra, một số trang trại nuôi động vật hoang dã đã bị đóng cửa, có vị trí cách lối vào các hang động chỉ khoảng gần 2 km. Đại diện sứ quán Trung Quốc ở Washington không xác nhận về việc dơi hay động vật hoang dã nuôi nhốt ở Ân Thi có từng được xét nghiệm COVID-19 hay không. Các nhà khoa học tin rằng những hang động kể trên là một hướng tìm hiểu cách thức virus lây lan từ dơi sang động vật khác và người trước khi lan tới Vũ Hán. Tuy nhiên, chưa thể làm rõ điều gì bởi Trung Quốc đã từ chối cho phép WHO tiếp cận các hang động. Nga cùng cho chiến hạm Mỹ, Anh tơi tả dù chưa có tiêm kích tác chiến điện tử đẳng cấp. Quân đội Nga dù chưa có tiêm kích tác chiến điện tử, nhưng cường kích Su-24 Nga vẫn thử sức quần cho chiến hạm của Mỹ và Anh tơi tả tại Biển Đen. Trong khuôn khổ triển lãm hàng không quốc tế Chu Hải năm 2021, Trung Quốc bất ngờ công bố tiêm kích tác chiến điện tử J-16D. Đây là phiên bản chuyên dùng cho tác chiến điện tử được phát triển từ tiêm kích đa năng J-16, một thiết kế sao chép từ tiêm kích Su-30 của Nga. Với việc giới thiệu J-16D, Trung Quốc trở thành quốc gia thứ hai trên thế giới sản xuất tiêm kích tác chiến điện tử. Sau Mỹ, J-16D được cho là sẽ cạnh tranh với tiêm kích tác chiến điện tử IA-18G của Hải quân Mỹ. Việc Trung Quốc giới thiệu tiêm kích tác chiến điện tử J-16D khiến nhiều người đặt ra câu hỏi vì sao Nga, một quốc gia có nền công nghiệp quốc phòng hùng mạnh, lại không chế tạo một phiên bản chuyên dùng cho tác chiến điện tử từ Su-30, Su-35 hay một số mẫu tiêm kích khác. Phải chăng Nga không đủ thực lực để thiết kế một tiêm kích chuyên dùng cho nhiệm vụ tác chiến điện tử? Tiêm kích tác chiến điện tử có lợi thế về các tính năng cơ động, tốc độ cao của một tiêm kích, trong khi sở hữu khả năng gây nhiễu cực mạnh. Tiêm kích tác chiến điện tử bao gồm đội hình tấn công, tạo nên chiếc ô điện tử bảo vệ đội hình trước hỏa lực phòng không của đối phương. Một tiêm kích tác chiến điện tử là thứ không thể thiếu trong nhiệm vụ áp chế phòng không đối phương. Chú trọng tác chiến điện tử mặt đất dù không có tiêm kích tác chiến điện tử chuyên dụng như J-16D của Trung Quốc hay EA-18G của Mỹ, nhưng Nga được đánh giá là quốc gia có lực lượng tác chiến điện tử mặt đất hàng đầu thế giới. Trong một bài viết trên tờ NBC News của Mỹ, nhà phân tích Sebastian Srolin, người có bằng thạc sĩ và giải quyết xung đột tại Đại học Georgetown, Mỹ, cho rằng năng lực tác chiến điện tử của Mỹ đã bị tụt lại so với Nga, đặc biệt là lĩnh vực tác chiến điện tử mặt đất. Theo tác giả Rowling, quân đội Nga bắt đầu tập trung mạnh vào lĩnh vực tác chiến điện tử trên mặt đất từ năm 2008. Sau cuộc xung đột ở Syria, hiện tại quân đội Nga sở hữu nhiều hệ thống tác chiến điện tử mặt đất như Karuska, Liba, Moskva, Momandero. Đây là những hệ thống tác chiến điện tử hàng đầu thế giới. Các hệ thống này đã được triển khai đến các chiến trường như Syria để thử nghiệm và cho thấy hiệu quả cao của nó. Những hệ thống này không chỉ có khả năng gây nhiễu mà còn có thể sử dụng để chống lại các biện pháp gây nhiễu của đối phương. Đặc biệt, theo tác giả Roblin, những hệ thống tác chiến điện tử
tử của Nga triển khai ở Ukraine khiến quân đội nước này khốn đốn. Các hệ thống này đã gây nhiễu làm gián đoạn tín hiệu chỉ huy của quân đội Ukraine, thậm chí hạ gục hơn 100 máy bay không người lái của quân đội nước này. Ngoài ra, các hệ thống này còn phát tín hiệu gây nhiễu khiến tên lửa phát nổ sớm hoặc bay lệch hướng. Những hệ thống này có khả năng gây nhiễu tín hiệu GPS, khiến việc liên lạc hay dẫn đường cho vũ khí bằng GPS trở nên kém hiệu quả. Tác giả Roblin cho rằng, trong khi Nga đang hoàn thiện việc sử dụng chiến tranh điện tử thông qua chiến trường Ukraine và Syria, Mỹ chủ yếu tập trung chống lại các tổ chức phi chính phủ kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc. Gần đây, các chuyên gia quân sự Mỹ cảnh báo việc quân đội nước này phụ thuộc quá nhiều vào GPS trong hoạt động chiến đấu có thể khiến họ gặp rủi ro. Các hệ thống tác chiến điện tử của Nga có thể gây nhiễu GPS, làm rối loạn hệ thống vận hành chiến đấu của Mỹ, lấy phòng ngự làm đầu. Dù không sở hữu tiêm kích tác chiến điện tử, nhưng Nga vẫn có các máy bay tác chiến điện tử lớn hơn, điển hình là II-22PP Borovsky. Phi cơ này nổi bật với 2 anten lớn mỗi bên để phục vụ cho việc phát sóng gây nhiễu. Gần đây, Nga đã quyết định nâng cấp II-22P Borovsky với 70% thiết bị gây nhiễu thế hệ mới, đưa nó trở thành một trong những máy bay tác chiến điện tử mạnh nhất thế giới. Giới phân tích cho rằng, việc Nga không chế tạo tiêm kích tác chiến điện tử chuyên dụng như của Mỹ và Trung Quốc nằm ở chiến lược quốc phòng, chứ không phải vì Moscow không đủ năng lực. Một tiêm kích tác chiến điện tử là điển hình cho các phi vụ áp chế phòng không đối phương trong các nhiệm vụ tấn công. Nó phù hợp với các quốc gia có chiến lược quốc phòng lấy tấn công phủ đầu làm trọng tâm, trong khi đó chiến lược quốc phòng của Nga lấy phòng thủ làm trọng tâm, nên họ tập trung phát triển các hệ thống tác chiến điện tử trên mặt đất. Một lý do khác để Nga không chế tạo tiêm kích tác chiến điện tử chuyên dụng vì mỗi tiêm kích của họ đều có khả năng gây nhiễu mạnh mẽ với các post gây nhiễu gắn ngoài. Các tiêm kích của Nga khi xung trận có thể gắn thêm 2 port gây nhiễu điện tử L175V khi mini ở đầu mút cánh. Những hệ thống này tuy không mạnh bằng một tiêm kích tác chiến điện tử chuyên dụng, nhưng cũng đủ để bảo vệ đội hình chiến đấu của Nga trước các mối đe dọa từ radar và vũ khí dẫn đường của đối phương. Với năng lực mạnh mẽ trong việc phát triển các hệ thống tác chiến điện tử, Nga đủ khả năng để biến một chiếc Su-30, Su-35 hay Su-34 thành tiêm kích tác chiến điện tử chuyên dụng. Gần đây, Nga đã giới thiệu phiên bản Khibini U lớn hơn được thiết kế để gắn dưới bụng tiêm kích Su-30. Khibini nổi tiếng với vụ cường kích Su-24 phốt mặt hệ thống tác chiến tối tân Aegis trên tàu khu trục USS Donald Trump của Mỹ trên Biển Đen. Mỹ âm thầm đưa lực lượng đặc nhiệm đến huấn luyện cho Đài Loan. Quân đội Mỹ đã âm thầm duy trì một nhóm binh sĩ đặc nhiệm và thủy quân lục chiến tại Đài Loan trong ít nhất một năm. Báo The Wall Street Journal ngày 7 tháng 10 dẫn nguồn tin tiết lộ khoảng 20 binh sĩ đặc nhiệm Mỹ và một nhóm lính thủy đánh bộ chưa rõ số lượng đang làm nhiệm vụ huấn luyện cho các lực lượng Đài Loan. Nhóm binh sĩ này được điều đến Đài Loan lần đầu dưới thời chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump, nhưng sự hiện diện không được công bố cho đến nay. Từ khi Mỹ thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc năm 1979, binh sĩ Mỹ không được triển khai lâu dài tại Đài Loan. Người phát ngôn Lầu Năm Góc Joe Shipley không trả lời thẳng về thông tin của The Wall Street Journal. Ông chỉ lưu ý rằng Mỹ vẫn ủng hộ mối quan hệ phòng thủ với Đài Loan, chống lại mối đe dọa hiện tại từ Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra tuyên bố yêu cầu Mỹ ngừng viện trợ quân sự cho Đài Loan và cảnh báo Bắc Kinh sẽ làm mọi điều cần thiết nhằm bảo vệ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Hồi tháng 11 năm 2020, tờ Taiwan News dẫn thông báo của cơ quan phòng vệ Đài Loan cho hay một đơn vị thủy quân lục chiến Mỹ đã đến Đài Loan theo lời mời của Đài Bắc nhằm tập trận trong 4 tuần. Lầu Năm Góc sau đó đã bác bỏ thông tin này. Tuy nhiên, theo trang The Drive, các binh chủng khác của quân đội Mỹ được cho là đến Đài Loan hàng năm để huấn luyện lực lượng địa phương. Ví dụ lực lượng đặc nhiệm mũ nồi xanh của lục quân Mỹ được cho là mỗi năm đều đến Đài Loan để tập trận. Hồi tháng 6 năm 2020, lục quân Mỹ công bố một đoạn video được cho là ghi hình cuộc tập trận của mũ nồi xanh với lực lượng đặc nhiệm Đài Loan tại hòn đảo này. Giáo sư luật Julian Khu tại Đại học Hofstra, New York, Mỹ nhận xét yếu tố quan trọng trong thông tin mới của tờ The Wall Street Journal chính là sự xác nhận rõ ràng của các quan chức Mỹ vì việc binh sĩ Mỹ được điều đến Đài Loan là một điều bí mật mở. Tôi không biết lợi ích của việc này, sự thừa nhận công khai của Mỹ là gì. Chính quyền Trung Quốc biết chuyện gì đang diễn ra. Chúng ta không thông báo gì cho họ, mà chỉ thông báo cho người dân Trung Quốc. Những người sẽ tạo ra sức ép để chính quyền làm điều gì đó, giáo sư Ku phân tích. Trung Quốc sắp tăng sức mạnh tàu sân bay. Việc Trung Quốc sắp triển khai chiến đấu cơ thế hệ 5 tàng hình FC-31 cho tàu sân bay có thể ẩn chứa bước tiếp theo trong tham vọng tàu sân bay của nước này. Mới đây, tờ Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời ông Tôn Thông, kỹ sư trưởng về thiết kế dòng chiến đấu cơ J-15, dòng FC-31 của Trung Quốc cho hay, trong năm nay nhiều khả năng nước này sẽ công bố dòng máy bay mới dành cho tàu sân bay. Cụ thể, chiến đấu cơ thế hệ 5 tàng hình FC-31 sẽ được hướng đến thay thế J-15 để trang bị cho các tàu sân bay của Trung Quốc. Tham vọng của
Bắc Kinh. Hơn 10 năm qua, Bắc Kinh đang đẩy nhanh chương trình tàu sân bay để tăng cả về số lượng hàng không mẫu hạm lẫn năng lực tác chiến với loại chiến hạm này. Nhận xét khi trả lời thanh niên, Phó giáo sư Stephen Robert Nagy tại Đại học Cơ đốc giáo quốc tế Nhật Bản, học giả tại Viện Nghiên cứu các vấn đề quốc tế của Nhật, cho rằng Trung Quốc đang quyết tâm xây dựng lực lượng tàu sân bay nhằm đảm bảo cái mà Bắc Kinh gọi là lợi ích của nước này ở nước ngoài. Yếu tố quan trọng để Trung Quốc đẩy nhanh lực lượng tàu sân bay vẫn là nhằm tăng cường sức mạnh quân sự trong khu vực Thái Bình Dương. Ông phân tích thêm, đến nay Bắc Kinh chính thức sở hữu 2 tàu sân bay là Liêu Ninh và Sơn Đông. Tuy nhiên, theo nhận xét của tiến sĩ Jim Holmes, Đại học Hải chiến Mỹ, thì tàu sân bay Liêu Ninh hiện có của Trung Quốc có lẽ sẽ sớm được chính thức hóa, việc chỉ đóng vai trò là tàu huấn luyện. Không những vậy, năng lực tác chiến của tàu sân bay Sơn Đông lẫn Liêu Ninh vẫn bị giới hạn rất nhiều do chiến đấu cơ J-15 quá nặng khi tổng trọng lượng cất cánh lên đến 33 tấn. Chính vì thế, việc trang bị chiến đấu cơ FC-31 phần nào giúp giải quyết khó khăn trên. Đội dòng tiêm kích này có tổng trọng lượng cất cánh giảm còn 28 tấn. Ngoài ra, Trung Quốc đang theo đuổi việc phát triển tàu đổ bộ tấn công Tai-075 với kế hoạch sẽ đóng 8 chiếc, trong đó 2 chiếc đã hoàn thiện. Tai-075 có tốc độ choán nước 40.000 tấn, dài khoảng 237 m và có thể mang theo 30 trực thăng chiến đấu đa nhiệm Z8 hoặc Z9 như truyền thông Trung Quốc từng tiết lộ. Nước này đang phát triển phiên bản cất cánh đường băng ngắn và hạ cánh thẳng đứng của dòng FC-31 hay còn gọi là J-31 để trang bị cho các tàu đổ bộ Tai-075. Nếu được trang bị FC-31 phiên bản Stealth, tàu Tai-075 có thể sẽ trở thành tàu sân bay tương tự Mỹ triển khai chiến đấu cơ F-35 cho tàu đổ bộ lớp America, lớp Watts. Khi đó, năng lực tổ chức tác chiến của tàu Tai-075 sẽ tăng lên mức độ mới và Bắc Kinh có thể sớm sở hữu thêm tàu sân bay. Những thách thức nan giải. Tuy nhiên, để thực sự đạt được các mục tiêu trên, Trung Quốc phải giải quyết nhiều khó khăn. Đầu tiên vẫn là trọng lượng cất cánh tối đa của FC-31. Dù nhẹ hơn J-15, nhưng FC-31 vẫn có tổng trọng lượng cất cánh tối đa lên đến 28 tấn. Khi máy bay có tổng trọng lượng tối đa, khi cất cánh quá lớn sẽ gặp nhiều hạn chế về cất hạ cánh, số vũ khí mang theo và tầm chiến đấu. So sánh với các tàu sân bay lớp Nimitz và lớp Ford của Mỹ thì đang sử dụng chủ yếu là dòng chiến đấu cơ FA-18 có tổng trọng lượng tối đa khi cất cánh là 23 tấn. Trong khi đó, không chỉ ngắn và nhỏ hơn các tàu sân bay Mỹ hiện tại, các tàu sân bay Trung Quốc cũng không được trang bị bộ phóng máy bay như đối thủ. Pháp vừa bị Nga bồi thêm cú đánh đau đớn, đừng kẻ nào nói rằng Moscow hãy tránh xa. Bộ trưởng Quốc phòng Lâm thời Mali tự hào khoe rằng số vũ khí và đạn dược được máy bay vận tải Antonov An-124 chở kèm theo 4 chiếc trực thăng Mi-17 là quà tặng từ nước Nga. Các quan chức quân sự ở Mali cho biết một máy bay vận tải Antonov An-124 chở theo 4 chiếc trực thăng Mi-17 cùng vũ khí và đạn dược từ Nga đã hạ cánh xuống quốc gia Tây Phi này. Bộ trưởng Quốc phòng Lâm thời Sadio Camara nói rằng Mali đã mua những máy bay trên của Nga theo một hợp đồng ký kết vào tháng 12 năm 2020 nhằm hỗ trợ các lực lượng vũ trang Mali cùng với quân đội Pháp, châu Âu và Liên Hợp Quốc chiến đấu chống lại những phần tử khủng bố thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS và Al-Qaeda. Mali đã mua những chiếc trực thăng này từ Liên bang Nga, một quốc gia bạn bè mà Mali luôn duy trì mối quan hệ đối tác rất hiệu quả. Ông Cameron phát biểu với truyền thông địa phương ngay trên đường băng sau khi máy bay vận tải hạ cánh xuống thủ đô Bamako. Bộ trưởng Quốc phòng Lâm thời Mali cũng tự hào khoe rằng số vũ khí và đạn dược kèm theo là quà tặng từ nước Nga. Hoạt động ngoại giao được thực hiện đúng vào thời điểm quan hệ giữa Mali và đối tác quân sự hàng đầu của nước này là Pháp đang diễn biến căng thẳng sau thông tin cho thấy Bamako có thể tuyển mộ lính đánh thuê từ Wagner Group, một công ty quân sự tư nhân của Nga, khi Paris có ý định sắp xếp lại sứ mệnh quân sự của mình trong khu vực Pháp. Nước từng triển khai hơn 5.000 binh sĩ tới vùng Sahel theo sứ mệnh mang tên Barkhane, nhưng vừa quyết định cắt giảm quân số lớn, đã lớn tiếng cảnh báo Mali rằng việc chiêu mộ các tay súng đánh thuê Wagner chắc chắn sẽ khiến nước này bị cô lập trên trường quốc tế. Quan hệ giữa hai quốc gia đã xấu đi rõ rệt sau hai cuộc đảo chính quân sự ở Bamako kể từ tháng 8 năm 2020, cũng như sau quyết định của Pháp hồi đầu năm về việc thiết kế lại các hoạt động quân sự trong khu vực. Đức, nước cũng triển khai binh sĩ ở Mali, cho biết họ sẽ xem xét lại hoạt động quân sự này nếu chính phủ Mali đạt được thỏa thuận với Wagner Group. Tuần trước, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov nói rằng việc Mali đã tiếp cận các công ty quân sự tư nhân của Nga là để tăng cường an ninh ở quốc gia đang bị xung đột tàn phá, đồng thời khẳng định Điện Kremlin không dính líu gì tới vụ việc. Phát biểu trong cuộc họp báo tại Liên Hợp Quốc ngày 25 tháng 9, ông Sergei Lavrov cho biết Mali đã nhờ một công ty quân sự tư nhân của Nga giúp quốc gia này chống lại quân nổi dậy và Moscow không liên quan gì đến việc này. Người đứng đầu ngành ngoại giao Nga cũng cho biết chính quyền Moscow không hề liên quan gì đến bất kỳ thỏa
thỏa thuận nào giữa Wagner và chính phủ Mali, nhưng truyền thông phương Tây cáo buộc. Hãng thông tấn Reuters tiết lộ, người đứng đầu chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu, Josep Borrell, thậm chí đã nói một cách thẳng thừng với Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov rằng Moscow hãy tránh xa châu Phi và tuyên bố đó là địa bàn của chúng tôi. Đáp trả, Ngoại trưởng Lavrov đã gọi tuyên bố của ông Borrell là một sự xúc phạm sâu sắc. Những tuyên bố kiểu như tôi là người đến đây trước, đó là chỗ của tôi, các ông hãy biến đi, là một sự xúc phạm nặng nề. Đây không phải là những thuật ngữ được phép sử dụng với bất kỳ ai. Mỹ giăng cái bẫy khủng khiếp với Bắc Kinh, một nước cờ sai, đại họa ập tới. Trước đà tấn công dồn dập của Mỹ, nếu Trung Quốc không sớm thay cách tiếp cận thì nguy cơ lặp lại sai lầm lớn nhất mà Liên Xô từng mắc phải là điều khó tránh khỏi. Những cú đánh trời giáng từ nước Mỹ. Sau khi Liên Xô sụp đổ cách đây 3 thập kỷ, các nhà lãnh đạo Trung Quốc được cho là đã tiến hành những nghiên cứu chuyên sâu về nguyên nhân của nó và tự rút ra nhiều bài học bổ ích cho mình. Theo các nhà nghiên cứu Trung Quốc, một trong những sai lầm lớn nhất của Liên Xô là họ đã tham gia vào một cuộc chạy đua vũ trang tốn kém với Mỹ, để rồi cuối cùng dẫn tới sự phá sản của nền kinh tế quốc gia. Ngày nay, khi Mỹ ráo riết tập trung tăng cường khả năng quân sự ở Đông Á, Trung Quốc đang phải đối mặt với một tình thế chiến lược khó xử tương tự. Nếu cố gắng phát triển sức mạnh quân đội ngang hàng với Mỹ, Trung Quốc sẽ buộc phải tăng chi tiêu quốc phòng một cách rất đáng kể. Đây chính là cái bẫy đã giăng ra cho Liên Xô. Thế nhưng thất bại trong việc chống lại sự tăng cường quân sự của Mỹ có thể khiến Trung Quốc trở nên bất an và dễ bị tổn thương hơn. Việc Mỹ quyết định trang bị cho Australia các tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân đã làm nổi bật rõ nét tình trạng khó khăn của Trung Quốc. Với động thái chiến lược ấn tượng này, Mỹ đang thách thức Trung Quốc một cách hiệu quả trong cuộc chạy đua vũ trang mới và có khả năng sẽ rất tốn kém về mặt kinh tế. Mỗi tàu ngầm lớp Virginia của Mỹ có giá 3,45 tỷ USD. Trung Quốc hiện đang ở một vị trí chiến lược không thể tránh khỏi. Cùng một lúc, Bắc Kinh phải cạnh tranh với sức mạnh quân sự tổng hợp của cả Mỹ và các đồng minh ở Thái Bình Dương. Nếu Trung Quốc chỉ cần vươn tới mức gần tương đương với quân đội Mỹ, họ sẽ phải đối mặt với một nhiệm vụ khó khăn nhưng không phải hoàn toàn bất khả thi. Ở thời kỳ đỉnh cao, nền kinh tế Liên Xô chỉ bằng một nửa quy mô của nền kinh tế Mỹ. GDP Trung Quốc hiện bằng khoảng 70% quy mô nền kinh tế Mỹ tính theo đồng đô la và có khả năng vượt qua Mỹ trong vòng 15 năm tới. Trong tương lai gần, chi tiêu quân sự của Trung Quốc có thể tương đương với Mỹ. Tuy nhiên, phép toán thay đổi hoàn toàn nếu sức mạnh kinh tế tổng hợp của các quốc gia thuộc nhóm bộ tứ Quad gồm Mỹ, Nhật Bản, Ấn Độ và Australia cộng thêm vào phương trình. Quad đang nhanh chóng nổi lên như một liên minh quân sự được xây dựng đặc biệt để kiềm chế Trung Quốc, với tổng GDP là 30.000 tỷ đô la vào năm 2020. Theo Ngân hàng Thế giới, sản lượng kinh tế của Quad lớn gấp đôi so với Trung Quốc, với mức chi tiêu quân sự chiếm 3% tổng GDP. Nhóm bộ tứ sẽ tạo khoản ngân sách lên tới 900 tỷ đô la cho quân đội, là nước đã chi 250 tỷ USD cho quốc phòng vào năm 2020. Trung Quốc gần như sẽ phải tăng gấp 4 lần ngân sách quân sự thì mới theo kịp. Nếu tính thêm cả lợi thế công nghệ do Mỹ nắm giữ và Washington cũng có kho vũ khí khổng lồ, sau nhiều thập kỷ chi tiêu quân sự rất lớn thì việc Trung Quốc nghĩ rằng họ có thể giành chiến thắng trong cuộc chạy đua vũ trang tiếp theo dựa trên sức mạnh của nền kinh tế và khả năng công nghệ đang phát triển là hoàn toàn không thực tế. Trung Quốc cần làm gì để không sập bẫy của Mỹ? Theo nhà bình luận Missing Bay của tờ Bloomberg, thay vì bị cuốn vào một cuộc chạy đua vũ trang bất khả kháng, Trung Quốc nên tập trung vào các biện pháp ngoại giao để tăng cường an ninh. Lợi ích của Trung Quốc sẽ được phục vụ tốt nhất nếu họ thực hiện một nỗ lực nghiêm túc để giải quyết những tranh chấp và xoa dịu căng thẳng với các nước láng giềng. Việc ngừng các cuộc xâm nhập trái phép vào vùng biển xung quanh quần đảo Senkaku đang tranh chấp và rút quân ra khỏi một số khu vực tranh chấp ở biên giới Trung Ấn sẽ là những dấu hiệu thiện chí ban đầu được hoan nghênh. Trong bối cảnh sự ngờ vực lẫn nhau và quan hệ thù địch đang leo thang đến mức nguy hiểm, điều quan trọng không kém đối với Trung Quốc hiện nay là cần phải bắt đầu can dự với Mỹ một lần nữa. Chỉ có can dự ngoại giao ở cấp cao nhất mới có thể làm chậm vòng luẩn quẩn đang ngày càng quân sự hóa mối cạnh tranh Mỹ Trung. Sẽ là khôn ngoan nếu Trung Quốc học thêm 2 bài học từ kinh nghiệm của Liên Xô trước đây. Đầu tiên, các nhà lãnh đạo Liên Xô đã không ngừng đầu tư vào một cuộc chạy đua vũ trang không thể giành chiến thắng với lo lắng Mỹ sẽ tấn công trước. Nhìn lại, những nỗi sợ hãi như vậy hoàn toàn không có cơ sở và nó đã tàn phá về mặt kinh tế. Ngày nay, kịch bản Mỹ phát động một cuộc tấn công phủ đầu vào Trung Quốc có vũ khí hạt nhân là điều không tưởng. Thứ hai, Liên Xô đã cố gắng giữ cho chiến tranh lạnh không trở thành một cuộc xung đột nóng bằng cách hợp tác chặt chẽ với Mỹ để thiết lập các giao thức và quy tắc nhằm tránh xảy ra đụng độ ngoài ý muốn. Sẽ là thông minh nếu Trung Quốc cũng triển khai các giao thức như vậy một cách mạnh mẽ hơn, kể cả đề xuất các giao thức mới. Rất nhiều chính sách của Trung Quốc đã hướng tới việc tránh mắc phải sai lầm của những người đồng cấp Liên Xô. Vì vậy, nếu hiện nay Trung Quốc không
không sớm thay đổi hướng đi thì nguy cơ lặp lại sai lầm lớn nhất của Liên Xô là khó tránh. Giá khí đốt cao ngất ngưởng, châu Âu hoảng loạn. Ông Putin sẵn lòng ứng cứu với một điều kiện. Ông Putin nhấn mạnh Nga đã, đang và luôn là nhà cung cấp khí đốt đáng tin cậy cho những người tiêu dùng trên toàn thế giới, cả ở châu Á và châu Âu. Trong bối cảnh mùa đông đang đến gần và giá năng lượng tăng cao ngất ngưởng ở châu Âu, Tổng thống Nga Vladimir Putin đang nắm trong tay cơ hội để sử dụng đòn bẩy của đất nước khi mình là một siêu cường dầu khí. Trong một ngày hỗn loạn chứng kiến giá khí đốt tại châu Âu tăng lên đến 40%, chỉ trong vài phút, Tổng thống Putin đã giúp hạ nhiệt bằng cách đề nghị giúp ổn định tình hình. Theo lời nhà lãnh đạo Nga, nước này đủ khả năng xuất khẩu một lượng nhiên liệu kỷ lục sang châu Âu trong năm nay. Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak nói rằng điều đó hoàn toàn khả thi sau khi đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 2 hiện đang gây tranh cãi được thông qua. Đường ống Nord Stream 2 nằm dưới biển Baltic, dự kiến sẽ là đường vận chuyển khí đốt trực tiếp từ Nga sang Đức. Tuy nhiên, dự án này đã vướng vào nhiều tranh cãi địa chính trị giữa Nga, Ukraine và nhiều quốc gia châu Âu. Trước đây, khí đốt được đưa qua tuyến đường ống trung chuyển nằm trong lãnh thổ Ukraine, nhưng Tổng thống Putin và nhiều quan chức Nga cho biết tuyến đường ống xây từ thời Liên Xô cũ này khiến chi phí bị đội giá và gây ô nhiễm hơn so với các đường ống mới. Chúng ta hãy nghĩ về khả năng gia tăng nguồn cung khí đốt trên thị trường và hãy suy nghĩ một cách cẩn trọng. Ông Putin phát biểu hôm 6 tháng 10, cuộc khủng hoảng năng lượng của châu Âu đang lan ra trên thị trường chứng khoán và trái phiếu, làm dấy lên lo ngại lạm phát và nguy cơ làm tê liệt các ngành công nghiệp lớn. Các quốc gia trong khu vực đang phải vật lộn để đối phó với hy vọng có thể giải quyết vấn đề trước mùa đông. Một số quan chức châu Âu đã đổ lỗi cho Nga giảm nguồn cung so với dự kiến, nói rằng đây chính là nguyên nhân dẫn đến tình hình thảm khốc trên thị trường dầu khí của châu lục. Trong khi đó, Tổng thống Putin khẳng định Nga đã hoàn thành tất cả các hợp đồng cung cấp khí đốt của mình và đất nước của ông không muốn chứng kiến cơn điên đầu cơ đang làm lũng loạn thị trường. Ông Putin nhấn mạnh Nga đã, đang và luôn là nhà cung cấp khí đốt đáng tin cậy cho những người tiêu dùng trên toàn thế giới, cả châu Á và ở châu Âu, đồng thời luôn hoàn thành đầy đủ các nghĩa vụ của mình. Xuất khẩu khí đốt của tập đoàn năng lượng Nga Gazprom sang châu Âu trong 9 tháng đầu năm gần đạt mức cao nhất mọi thời đại. Theo công ty, nếu tốc độ đó được duy trì trong những tháng còn lại của năm 2021, thì đây sẽ là một năm kỷ lục của nước Nga, ông Putin nói. Ổn định thị trường. Phát biểu trong cuộc họp với các quan chức Nga, Tổng thống Putin cho biết giá khí đốt tăng cao ở châu Âu là một mối lo đối với nước này hơn là món hời. Tổng thống Putin đã đề nghị với các quan chức trong lĩnh vực năng lượng của Nga đóng góp các ý kiến về cách ổn định thị trường năng lượng. Và Nord Stream 2 không phải là đề xuất duy nhất. Chẳng hạn, ông Novak, Phó Thủ tướng kiêm cựu Bộ trưởng Năng lượng Nga và là một trong những nhà kiến trúc sư của OPEC cũng đề xuất bán thêm khí đốt trên sàn giao dịch điện tử của Gazprom có trụ sở ở Petersburg. Phó Thủ tướng Nga tin rằng mặc dù một số yếu tố cơ bản như sản lượng khí đốt giảm ở Hà Lan và Na Uy cũng như nhu cầu gia tăng ở châu Á đã ảnh hưởng đến giá khí đốt ở châu Âu, nhưng tình hình tăng giá hoảng loạn gần đây phần lớn là do suy đoán. Mức giá hiện tại không phản ánh tình hình thực tế, ông nói. Tổng thống Putin đồng ý rằng giao dịch khí đốt trên thị trường có thể là một giải pháp nhanh chóng nếu nó thực sự giúp chống lại giá đầu cơ. Tuy nhiên, đây không thể là một giải pháp lâu dài, vì theo nhà lãnh đạo Nga, nó sẽ không có hiệu quả đặc biệt về lâu dài. Khí đốt không phải là đồng hồ, quần áo hay xe hơi. Nó thậm chí cũng không giống như là dầu mỏ, thứ có thể được khai thác, xử lý và sau đó được lưu trữ ở bất cứ đâu, kể cả tàu chở dầu, tùy thuộc vào tình hình trên thị trường. Khí tự nhiên không thể được lưu trữ giống như dầu mỏ, kể cả khi đó là khí đốt hóa lỏng, nó vẫn cần được khai thác, hóa lỏng, nạp vào bình chứa và chuyển thành khí thiên nhiên đơn thuần qua bộ hóa hơi đặc thù ở nơi tiêu thụ. Đó là một quá trình tốn kém và phức tạp, Tổng thống nói. Thực tế là số phận của đường ống dẫn khí Nord Stream 2 ngày càng đan xen với tình hình ở châu Âu. Khối lượng xuất khẩu khí đốt của Nga giảm trong tháng 9, đồng nghĩa với việc nguồn cung thông qua các tuyến đường trung chuyển qua Ukraine và Ba Lan giảm, làm dấy lên những lời chỉ trích rằng Nga đang giữ lại nguồn cung khí đốt để ép các nước khác nhanh chóng chấp nhận Nord Stream 2 hơn. Tổng thống Putin cho biết Gazprom sẽ vận chuyển nhiều khí đốt qua Ukraine hơn so với hợp đồng trong năm nay. Ông nhấn mạnh rằng Nga vẫn tiếp tục duy trì hợp đồng với Ukraine, nhưng nếu so về hiệu quả kinh tế và tác động đối với môi trường, thì hệ thống đường ống mới của Nga dưới Biển Đen và Biển Baltic, bao gồm Nord Stream 2, vượt trội hơn hẳn. Ông Putin cho biết cuộc khủng hoảng thị trường hiện nay là do sự phục hồi kinh tế nhanh chóng trên toàn thế giới đã hâm nóng nhu cầu về năng lượng. Một mùa đông dài và lạnh bất ngờ đã làm cạn kiệt kho khí đốt của châu Âu, nhà lãnh đạo Nga cho hay. Tuy nhiên, ông Putin cũng nêu rõ một sai lầm của các nhà chức trách châu Âu khi chuyển từ các hợp đồng dài hạn mà Nga ưa chuộng sang các giao dịch mua bán ngắn hạn trên các sàn giao dịch của khu vực. Ngày nay rõ ràng là chính sách này là một sai lầm, ông Putin nói. Kết quả là hiện nay giá khí đốt đã phá vỡ mọi kỷ lục lịch sử, mà ngày nay nó đã tăng lên 2.000 USD trên 1.000 mét khối.